anh em. Những ai đang xem video này chắc hẳn đã rất mong chờ được biết số phận của các Revenant trong thế giới Coven sẽ như thế nào đúng không? Không để anh em chờ lâu nữa, hôm nay chúng ta hãy cùng xem số phận của thế giới này sẽ ra sao nhé. Video hôm nay có khá nhiều tình tiết quan trọng, cho nên hãy bật CC để không bỏ lỡ nhé. Sau khi Eva và Chuck đoàn tụ, nhóm ta quyết định việc kế tiếp cần làm không phải là giải cứu Successor nữa. Những người còn lại có lẽ sẽ phải để sau. Việc quan trọng nhất hiện giờ đó là săn lùng Mido, kẻ mai cũng căm ghét. Chuck cho rằng một chuỗi những việc Mido đã làm như nghiên cứu relic, cướp relic của Eva và nhiều relic khác, thì mục đích cuối cùng của hắn chỉ có thể là hồi sinh Queen, vật thí nghiệm hoàn hảo của hắn. Nếu thật sự là vậy, hắn cần phải lấy được mảnh relic từ Silva, nơi ngài báo vinh cửu. Vậy thì đó sẽ là nơi mà hắn nhắm đến tiếp theo. Chuck cũng giải thích về bức tường sương mù dày đặc cách ly thế giới Revenant cũng chính là do Silva tạo ra để ngăn cản những Revenant và cả lũ Lost tối khác thoát ra, để có thể ngăn không cho bất cứ thảm kịch nào xảy ra nữa. Dù vậy, Chuck cũng thừa nhận rằng nếu Revenant nào cũng như nhóm ta thì bức tường đó cũng chả để làm gì cả. We'll take the path to the fortress. With speed and a little luck, we might catch him. Chuck quay lưng lại, kích hoạt bảng missile dựa đến nơi mà Silva đang yên nghỉ. Đồng thời cũng nhắc nhở ta rằng có sức mạnh relic trong mình đồng nghĩa với việc ta cũng có khả năng sẽ phát điên như bao Successor khác. Vậy nên không bao giờ được bất cẩn. Có lẽ anh không muốn tia hy vọng duy nhất có thể cứu thế giới này bị dập tắt. You have sharp eyes, kid. Đặt chân đến tòa tháp của Silva, xét về cấu trúc thì nó không khác gì với Cathedral of Sacred Blood, nơi Aurora đang ngủ, nhưng bầu không khí nơi đây âm mưu hơn hẳn. Bầu trời xế chiều như màu đỏ của máu, như thể biết trước rằng máu sắp đổ tại đây. Khi lên đến đỉnh tòa tháp, ta đã tìm được Mido và hậu vệ của hắn. Thế nhưng cũng như lần trước, hắn không trực tiếp đối mặt với ta. You know I'd love to stay and greet you properly. But I'm afraid I'm on a tight schedule. What the? Hắn đánh thức hai hậu vệ tối cao của tòa tháp, Kenoni và Blade Bearer. Vốn ngay từ đầu, hai tên này cũng là vật thí nghiệm cao cấp mà Mido đã tạo ra và đem rải khắp nơi, là các vũ khí tối tần nhất của Mido. Đây sẽ là cuộc chiến khó khăn nhất mà chúng ta từng đối mặt. Cả chặng đường leo tháp vừa rồi chỉ là món khai vị, còn hai con boss này mới là món chính. Mido chúc ta ngon miệng bằng tiếng Pháp, rồi phá giải kết giới cánh cổng của Successor và thông thả bước vào. Hắn tự tin rằng phần thắng sẽ rơi vào tay hai món đồ chơi của hắn. Bộ đôi lôi súp lửa băng này sinh ra là dành cho nhau. Cái thì uyển chuyển với các đòn tấn công sát thủ cực nhanh, cái thì chậm chạp nhưng tung ra các đòn diện rộng mạnh mẽ. Cuộc chiến như một vũ điệu tango mà phải một hồi lâu ta mới có thể hạ được chúng.
Stop right there, Mito. Your persistence is tiring. So tell me, just what exactly are you after anyway? What do you have to gain in reviving the Queen? Reviving the Queen? What's so damn funny? Và khi ta bắt kịp Mido, ta mới biết được sự thật. Ngay từ đầu, Mido chưa từng có ý định hồi sinh Queen, bởi vì hắn đã có đủ thông tin về cô ta qua những thí nghiệm từ Relic. Hắn hỏi ngược lại rằng, liệu ta có biết ngay từ đầu Revenant được tạo ra vì mục đích gì không? Và tại sao Revenant lại có được sức mạnh vượt xa con người bình thường? Thế nhưng, tất cả những gì mà ta biết, hay chính xác hơn là ta nhớ được, đó là ta tồn tại để chống lại Queen. Thế nhưng, sự thật thì khác xa như vậy rất nhiều. Đó là Revenant được sinh ra để chống lại đại thảm họa và những sinh vật khủng khiếp của nó. Những sinh vật đã lấy đi mạng sống của Mia, Nicola, Yakumo, Emily và vô vàn sinh mệnh tội nghiệp khác. Và Queen cũng chỉ là một nạn nhân. Và trớ trêu nhất là Revenant được sinh ra để bảo vệ con người, bảo vệ cái thứ gia súc đang bị săn đuổi từng ngày ở thế giới này. Giờ đây, bức màn bí mật lớn nhất của thế giới Revenant sẽ được vén lên. Mido tự tay kết liễu những con tốt thí của mình để lấy lại relic của chúng. Rồi hắn cho toàn bộ số relic bay vào cánh cửa phía sau. Và mục tiêu của những relic đó chính là Silva. Ngay từ đầu, kế hoạch của Mido rất đơn giản. Hắn chỉ muốn nhét càng nhiều relic vào Silva để ông ta mau chóng biến thành Lost. Khi đó, chiếc lồng giam này sẽ được mở ra. Và có lẽ như lần này, hắn đã thành công. Chấn động từ việc thoái hóa thành Lost của Silva đã ảnh hưởng lên toàn bộ vương quốc Revenant. Và màn sương bao phủ lên nó bấy lâu nay cũng dần dần biến mất. Tất cả Revenant đều nhận thấy được điều đó. Và điều đầu tiên họ cảm thấy là sự mừng rỡ. Họ không còn bị giam cầm ở cái nhà tù chết tiệt này nữa. Cuối cùng, họ đã được tự do và khám phá một thế giới mới. Một thế giới đầy sinh khí. Một thế giới tràn ngập con người, tràn ngập thức ăn. Thế nhưng, họ lại không biết rằng Revenant không phải là sinh vật đứng đầu chuỗi thức ăn ở thế giới ấy, mà là một thứ khủng khiếp hơn rất nhiều.
Đó là Ararami, là quái vật khởi nguyên của mọi bi kịch. Cảm nhận được có sự xâm nhập vào lãnh thổ, một Ararami hùng mạnh, Deospita, nhanh chóng xuất hiện và thảm sát các Revenant đang cố gắng thoát ra bên ngoài. Ngay cả những Silvago, một trong những lực lượng Revenant mạnh mẽ nhất để duy trì trật tự ở thế giới Revenant bấy lâu nay, cũng không là gì với nó. Con quái vật cày nát gần như tất cả mọi thứ mà nó nhắm đến. Nếu các Revenant nghĩ rằng mình đã trở thành thợ săn, thì trong mắt nó, họ chỉ là những con cừu bế bở. Thế nhưng, ngay khi nó định kết liễu Revenant cuối cùng ở gần đó, thì bức tường sương mù đã được dựng lên một cách đột ngột, biến Deospita thành tro bụi dưới sức mạnh của nó. Và chỉ có một lý do duy nhất, đó là Silva vẫn giữ được sự tỉnh táo của mình, mặc dù ông đã bị nhồi nhét một lượng lớn relic vào cơ thể. Sự kiên trì cũng như ý chí sắt thép của Silva đã khiến Mido nổi nóng khi mọi việc không như kế hoạch của hắn. Cho nên, hắn định tự mình kết liễu Silva. Mido quay lại nhìn nhóm ta, chắc chắn rằng chúng ta đã thấy sinh vật khủng khiếp đó, và cả thế giới ngoài kia thì tràn ngập bọn chúng. Và mọi thứ có lẽ đã tốt hơn nếu hắn chịu dừng lại tại đó. Nhưng không, hắn đã nói ra tham vọng của mình, rằng những sinh vật đó sẽ là nguồn sức mạnh dồi dào cho Revenant, cho những thí nghiệm của hắn. Chúng là những vật thí nghiệm tiếp theo mà hắn đã chọn, những bậc thang tiếp theo cho con đường tiến hóa không điểm dần của hắn. Và đương nhiên, hắn cũng không quên mời chúng ta cùng leo lên bậc thang của sự tiến hóa. Nhưng hắn đã chọn sai người rồi. Đây là giây phút để giải quyết hết mọi thù hận. Enough, Mido. We won't let you do this. What's will? We will stop you. After all they've done for everyone. The successors will not have suffered in vain. Dù rằng với tất cả sức mạnh và kiến thức của mình, Mido vẫn thua cuộc và tan biến như bao Revenant khác. You're done. Nhiệm vụ báo thù của chúng ta cuối cùng đã kết thúc. Thế nhưng, ta vẫn còn một nhiệm vụ khác, đó là kết thúc và thay thế Silva. Bởi dù cho ông ấy đã khôi phục lại một chút lý trí của mình và phục bức tường sương mù kia, nhưng với một số lượng lớn relic trong cơ thể như vậy, việc Silva trở thành Lost và Queen thực sự hồi sinh là không thể nào tránh khỏi. Cho nên, ứng cử viên duy nhất cho vị trí của Silva trong lúc này chính là ta. Ta sẽ phải thay thế Silva để chìm vào giấc ngủ ngang thu và bảo vệ thế giới này
Remember, you're not alone. I may not be able to help you in any tangible way. But at the very least, I'm willing to accompany you on the journey. You got a big burden to carry there. Good thing I'm around to help lift it. We're friends. We'll fight together. Tiến về phòng nghỉ của Silva. Đoạn đường này quả thật không hề dễ dàng chút nào. Những con Lost ở đây đa phần đều bị ảnh hưởng bởi sức mạnh của Queen. Trong số đó, hiệp sĩ hùng mạnh nhất của Queen trước kia cũng mới được hồi sinh. Và đó chính là rào cản khó khăn nhất trước khi ta có thể gặp Silva. Wait a moment. Sau khi Queen Knight bị đánh bại, nó để lại một mảnh vỡ ký ức. Lost left a Cô nàng yêu cảm nhận được một sự quen thuộc kỳ lạ với nó, và mong ta giúp cô mở nó ra để tìm hiểu nguyên nhân. somehow familiar about it. Ta lại quay trở về cái hành lang quen thuộc, nơi mà các thí nghiệm của Revenant thường xuyên diễn ra. Ta nghe được tiếng khóc và những lời tự nhủ của Cruz trước khi cô mất đi lý trí. Cô bảo rằng cô biết có một con quái vật đang lớn dần bên trong cô, và cô cũng hiểu rằng cô không thể nào thất bại vì cái giá phải trả là vô cùng đắt. Tuy nhiên, ý chí và nghị lực không đủ để tạo nên kỳ tích. Dù cô cố gắng hết sức, nhưng sự cô đơn và nỗi đau đã bào mòn cô, dẫn đến sự trỗi dậy của con quỷ bên trong cô. I have to keep fighting. Cô còn cứu Louis trong tuyệt vọng, và chúng ta cũng biết anh đã không thể xuống tay. Destroy me. Cuối cùng, sau khi Queen bị đánh bại, mảnh vỡ Vestige của Rouge chính là nguồn gốc tạo ra các Attendant của Successor. Rouge mong muốn các Successor sẽ không mắc phải sai lầm của cô khi phải chịu đựng mọi thứ một mình. Cô lấy ký ức của bản thân về Karen, chị của Louise, người luôn cận kề chăm sóc cô để tạo thành hình dáng của các Attendant. Đó chính là lý do mọi Attendant đều có ngoại hình giống Karen. Deliver salvation. Cuối cùng, Io cũng nhớ lại tất cả, rằng có tồn tại là để an ủi, I want để xoa nhẹ nỗi đau của Successor. Cruz had Tuy nhiên, trong suốt hành trình vừa qua, wishes of the cô đã thấy được quá nhiều ký ức và nỗi đau khác nhau. sisters. Cho nên cô quyết định rằng I want to be cô sẽ đi theo ta đến gặp Silva. them a reality. Cô muốn mang lại sự cứu rỗi, chứ không phải chỉ là liều thuốc an thần tạm thời. With you to where Silva is. I cannot understand. Và ở trước phòng Silva, không chỉ có một, mà tới 4 Attendant đang chứng giữ. Chosen to take Bởi vì Silva vừa có thêm 3 mảnh relic do bị đồ biếu, disaster to the nhưng họ có vẻ như đã vô cùng kiệt sức. Một trong số các Attendant của Silva thắc mắc, not allow that mistake. vì sao Io lại hành động khác với mục đích tồn tại của mình? Tại sao Io lại chủ động đi theo chiến đấu, trong khi cô chỉ cần ở bên và chăm sóc Successor là đủ? That is enough. Họ tin rằng Duty with which hành động hồ đồ này sẽ mang lại tai họa, và nhất quyết không cho điều đó xảy ra, và họ sẽ ngăn chặn Io đến cùng. if you take one false step, it will lead to that same result. That's not true. Tuy nhiên, Io bảo rằng dù tất cả bọn họ đều giống nhau từ ngoại hình đến mục đích, Maybe there nhưng mỗi cá thể đều có các trải nghiệm và ký ức riêng biệt. Cô đã hiểu ra, dù là người, all là Revenant to one another. hay là Attendant, Experiences. thì chính việc vượt qua khó khăn và chiến đấu để tồn tại nó khiến cho sự sống này hoàn thiện. I have Dù cho quyết định của mình có trái lại với ý nguyện của Cruz, Io vẫn kiên trì chiến đấu tới cùng. with which they lived their lives. Các Attendant khác cảm nhận được sự khác lạ từ Io, There does seem to và họ cũng mong những gì cô nói là đúng. be within you. Họ giao phó mọi việc lại cho Io, Heart. mong cô sẽ cứu lấy tất cả mọi người trước khi cơ thể họ tan biến và mở đường cho ta vào gặp Silva.
Please, save everyone. Chờ sẵn bên trong là Lost của Silva với cái tên cốt vương Skull King, một con ma sói 6 múi với 2 thanh kiếm nhìn như xương sống. Và nếu không có Io trợ giúp trong cuộc chiến cuối cùng này thì ta chắc đã xóa game vì chết quá nhiều rồi. Sau khi đánh bại Silva lần đầu tiên, nếu trước đó ta không cứu được bất cứ successor nào như Nicola, Emily và Eva, thì Air Ending sẽ được diễn ra. Do không cứu được các successor, cho nên ta sẽ là người trực tiếp gánh lấy toàn bộ những relic của họ. Và khi Silva bị hạ gục thì ta cũng bắt đầu có dấu hiệu hóa điên. Lúc này chắc cũng biết rằng ta sẽ khó có thể hấp thu thêm relic nào nữa. Thế nhưng một phần vì trách nhiệm phải cứu lấy thế giới, một phần khác có lẽ do các relic là những phần cơ thể của Queen nên chúng kêu gọi nhau khiến ta bước đến bên xác Silva và hấp thụ 4 relic của ông trước sự ngạc nhiên của tất cả mọi người. Stop! You can't! Với 8 relic trong cơ thể, ánh mắt của ta dần chuyển thành màu xanh. Nguồn sức mạnh của Queen bùng phát trong phút chốc rồi dịu bớt. Lúc này, mọi người nghĩ rằng ta đã thành công khắc chế được Queen. Chỉ có trách, chuyên gia trong lĩnh vực này nhận ra điều gì sắp diễn ra. Anh cầm chặt thanh kiếm của mình và quan sát ta một cách cẩn thận. Amazing. Khi Louis định giúp ta kiểm tra cơ thể thì chính ta đã cản anh lại. Bởi vì ta hiểu rõ tình trạng của mình. Sức mạnh của Queen là quá lớn để một cá nhân có thể gánh chịu. Và giờ đây, nó lại bùng phát lần nữa. Chướng khí của Queen nhanh chóng tràn ngập căn phòng, khiến cả nhóm gần như ngập thở. Mà mắt của ta giờ đây hoàn toàn trở thành màu xanh đậm. Điều đó có nghĩa là con quái vật đáng sợ nhất, ác mộng của Revenant, Queen đã hồi sinh. No! This is the Queen's miasma. No, it can't be. Not the Queen. Why? Why are they?
Jack là người đầu tiên biết cần phải làm gì. Cách duy nhất để anh trả ơn ta, giải thoát ta khỏi sự đau đớn vĩnh hằng từ Queen. Nhưng lưỡi kiếm của Jack đã bị Louis cản lại. Đó cũng chính là lúc vô số mùa giá xuất hiện xung quanh ta và chí thắng vào những người đồng đội của mình, đồng thời báo hiệu cho việc ta đã hoàn toàn mất đi chút lý trí còn sót lại. Thế nhưng một thanh kiếm đã kịp đâm xuyên người ta, một thanh kiếm màu đỏ thẫm như máu, cũng như biệt danh của người chủ sở hữu nó, xích kiếm. Louis càng chắc không phải vì anh lại yếu lòng như trước kia, mà vì anh muốn tự tay làm điều này. Thế giới Revenant và bi kịch này tồn tại là do sai lầm của anh, cho nên anh sẽ không thất bại một lần nào nữa. Nước mắt của Louis chảy xuống vì anh đã chính tay kết liễu người đồng đội thân thiết của mình để bảo vệ thế giới này. Và giờ anh chấp nhận gánh lấy toàn bộ sức nặng của cái nhiệm vụ mà ta đã bỏ lại. Và không chỉ Louis, cả Mia, Yakumo và Jack cũng muốn chia sẻ gánh nặng đó. Những người mà họ yêu thương nhất, những successor khác đã ra đi. Họ muốn được ở bên những mảnh relic của người thương cho đến hết phần đời còn lại. Còn Louis thì ngồi lên ngôi báo vinh cửu của Silva. Việc duy nhất anh có thể làm để xóa đi sự cắn rứt trong lòng anh, đó là bảo vệ thế giới Revenant này mãi mãi. Và người còn sót lại chỉ có Io. Cô dẫn thanh kiếm của ta cạnh nhánh cây Lapis, nơi mà cô và ta gặp nhau lần đầu tiên. Có lẽ là nơi duy nhất mà cả hai có được một khoảng thời gian yên bình. Io tựa vào thanh kiếm, rồi lơ đãng nhìn về phía trước, trong khi cơ thể dần biến thành đá. Bởi vì mục đích tồn tại của cô chính là ta, giờ đây đã không còn nữa. Và trong giây phút cuối cùng, Io quay lại nhìn thanh kiếm, nhẹ nhàng đặt bàn tay lên và nói: ngủ ngon nhé, vì kể từ giờ cô sẽ luôn ở bên ta vĩnh viễn. Ở một kết thúc khác, nếu ta cứu được ít nhất một trong số các successor, nhưng không phải là toàn bộ, thì Silva sẽ là người hấp thụ toàn bộ relic và đạt được sức mạnh gần bằng với Queen. Silva giờ đây có lẽ đã trở thành con quái vật mà Cruz luôn nhắc tới, với ngoại hình kỳ dị, kinh tởm, được gọi là Virgin Born. Tuy nó xấu, nhưng được cái nó còn mạnh kinh hồn. Thân hình to lớn, da dày thịt chắc, cũng như cái đòn đánh diện rộng khủng bố khiến nó như một cái ác mộng. Và khi bị đánh quá nhiều thì nó sẽ bay lên trời và sử dụng một vài chiêu thức của Queen.
don't have a Sau khi đánh gục được nó, chắc hối thúc ta quyết định nhanh, kid. nếu không nó sẽ tái sinh một lần nữa. Và đây chính là lúc mà ta phải quyết định liệu có chấp nhận gánh lấy sức nặng của toàn bộ thế giới này hay không. Với sự động viên của Mia, ta tiến lên rút cái mảnh relic khổng lồ từ người con quái vật. Đây có lẽ sẽ là đoạn kết cho cuộc đời ta. The relics that Silva once held. The powers that you have inherited from them are now, by your will, bound to your flesh, and Vayne sleeps again, for what might be called forever. Thirst creates dread. Revenants desperately fight ever larger numbers of the lost for what few blood beads they can find. But for now, please, rest peacefully. Until the time of your awakening comes once again. Ta ngồi lên ngài bảo vinh cũ. Cái mạch máu kết nối với cỗ máy khổng lồ đằng sau thay cho Silva để duy trì bức tường bảo vệ thế giới này. Và Io sẽ luôn ở bên ta như cô đã hứa. Cô ngồi cạnh, rồi nâng cánh tay của ta và đặt lên má cô. Rồi cô hoàn toàn hóa thành đá. Cùng nhau, cả hai chìm vào giấc ngủ tưởng như là vĩnh hằng. I will always Mong rằng sẽ đến một lúc nào đó, cả hai sẽ thức dậy bên nhau. Tuy nhiên, nếu ta cứu được tất cả Successor, chúng ta sẽ mở ra đoạn kết thật sự. Khi con quái vật kia ngã xuống, chắc hối thúc ta nên nhanh lên. Còn Mia bước lại động viên ta tiến về phía trước và chấp nhận số phận của mình. Thế nhưng, lần này mọi thứ sẽ khác. Mọi việc sẽ ổn cả thôi. Io nói như vậy rồi bước đến bên ta, trước sự ngạc nhiên của những người khác. Giờ đây, ta sẽ không còn phải cô đơn gánh chịu một mình nữa, vì Io đã chia sẻ một phần với ta. in the end, Sau tất cả, no matter với who Io, I may be, dù bản thân cô có là thứ gì, thậm chí có là một chiếc bình rỗng, even if I thì ta cũng đang giúp cô lấp đầy nó bằng những ký ức quý báu. Và dù chuyện gì xảy ra, cô vẫn sẽ mãi mãi bên ta, You have cũng như ta stored sẽ mãi mãi tồn tại trong trái tim cô. things inside of my heart, and I promise I will never allow them to fade away. And now, Thế nhưng, đây lại chính là lúc mà cô nói lời tạm biệt. goodbye. Cô đẩy ta ra ngoài và hấp thụ toàn bộ relic vào cơ thể. Và không chỉ có relic của Queen, mà cả relic của mọi người. Kỳ tích này khiến cho Io có được sức mạnh vượt qua cả Queen. Và trên hết, sẽ không còn một Successor nào phải chịu sự đau đớn dày vò, cũng như không còn giấc ngủ vĩnh hằng nào nữa.
Io đã gánh lấy tất cả gánh nặng mà họ phải chịu. Một luồng sáng bao trùm toàn bộ căn phòng. Io giờ đây đã biến đổi, trở thành một thân cây lớp pít khổng lồ tỏa ánh sáng dịu dàng. Và từ cạnh cây sinh ra một quả lớp pít màu vàng kim, chứa đựng toàn bộ sức mạnh của Queen bên trong. Ta đón lấy nó và biết rằng đây chính là chìa khóa để cứu tất cả Revenant. Một cách để họ có thể tự do vượt qua bức tường xương đỏ mà không phá hủy nó. Sau cùng, tất cả những nghiên cứu, những hy sinh và mất mát đã có kết quả. Ta trở thành đấng cứu thế của Revenant với sức mạnh của Queen và vẫn giữ được lý trí. Mọi người đều rất vui, ngoại trừ ta, vì ta đã đánh mất người quan trọng nhất. Người đã luôn ở bên ta dù mọi việc có thế nào đi nữa, và cũng sẽ không còn một phép màu nào có thể mang cô ấy trở lại được nữa. You're leaving into the outside world? Yeah, I figured that's what you would do. I can't say I approve of you heading out alone, though. At least say something before you go. After all, we're supposed to be friends, right? And since you guys insist on charging ahead all the time, you're going to need someone to keep things running smoothly. To be honest, I'm not sure how welcome revenants will be in the outside world. But you have to keep reminding yourselves that we were all created for a reason. I'll carry on Cruz's dream. Just like you carried yours. Và còn một chi tiết nhỏ. Nếu chúng ta mở hết toàn bộ ký ức của Io thì ở đoạn kết sẽ có thêm một phân cảnh ẩn nữa. Let's go. Đó là ta sẽ quay lại, nhìn về phía sau với ánh mắt ngạc nhiên và xúc động thốt lên cái tên mà ta yêu thương nhất, Io. Liệu bằng một cách nào đó Io có thể đã được hồi sinh chăng? Dù sao thì Coven vẫn còn 3 DLC nữa sắp ra mắt, và hy vọng rằng nó sẽ cho ta câu trả lời. Và mình cũng tin rằng Io sẽ quay về bên ta một lần nữa. Những ai còn xem đến đây chắc hẳn đã cùng đồng hành với Maximon suốt một quãng đường dài trong Coven rồi nhỉ. Giờ thì chúng ta phải tạm chia tay thế giới này để chờ các bản DLC ra mắt vậy. Trong khi đó, đừng quên ghé vào kênh của Maximon để khám phá thêm các câu chuyện khác cũng xúc động không kém nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.